Chào các anh chị. Thì hồi nãy là tôi có cuộc gọi đột xuất nên tôi chưa có nói hết ý với các anh chị. Thì tôi là tôi học được cái trường phái kinh tế là từ nước Mỹ và nước Đức, là chủ yếu là như vậy, là của Liên minh châu Âu và Mỹ đó, là hai nền kinh tế hàng đầu thế giới. Và hiện tại tôi là tôi nghiên cứu ra các anh chị đã rất là nhiều năm rồi. Và ngày hôm nay tôi mở ra một cái mô hình đó, gọi là kinh tế đại chúng, kinh tế cộng đồng đó, là để ngăn chặn lại những nền kinh tế đại tư bản, là ngăn chặn lại các anh chị đó. Và các anh chị buộc lòng phải hợp tác với tôi thôi, chứ không có cái cách gì khác nữa. Tại vì hợp tác với tôi nó có lợi ích với các anh chị luôn. Còn nếu các anh chị không hợp tác với tôi thì các anh chị không lấy được đồng nào. Đó là cái tổn thất của những tập đoàn đa quốc gia của các anh chị. Mà bây giờ tôi biết là các anh chị đã sẵn sàng cho công nghiệp 4.0, nghĩa là những cái nhà máy mà không có nhân viên sản xuất, nhưng mà nhà máy vẫn chạy. Đó là thế giới tư bản, họ luôn đi đầu thôi. Tức là thế giới của các anh chị luôn đi đầu, nghĩa là các anh chị không có dùng nhân viên. Và những cái người nhân viên, những cái người mà nhân viên mà gọi là tay nghề thấp, là họ sẽ chạy theo cái guồng máy qua bên thế giới di sản để mà tham gia. Có thể là khởi nghiệp, có thể là tham gia vào những nhà máy ở bên đây đều có hết. Còn những cái nhân viên mà tay nghề cao thì mới còn lưu lại ở những cái tập đoàn lớn. Còn nếu không là phải đi khởi nghiệp, còn nếu không nữa là phải đi qua bên thế giới vô sản. Vì vậy các anh chị sẽ không có bao giờ thất nghiệp đâu, các anh chị đừng có lo. Sẽ không có chuyện thất nghiệp ở đây. Tại vì doanh nghiệp mới nhiều quá rồi, đâu có thất nghiệp đâu. Mình nói ở đây là mình nói trắng ra luôn, chứ để thôi nhiều khi tôi nói các anh chị hợp tác với tôi đi, rồi đưa công nghệ cho tôi sản xuất đi, rồi giống như các anh chị đưa công nghệ cho tôi để mà đánh lại các tập đoàn của các anh chị. Ở đây không phải là đánh lại các tập đoàn của các anh chị, nhưng mà là một cái trường phái mới vậy thôi. Thì các anh chị cũng cứ 4.0 thì bên tôi cũng cứ 4.0 vậy thôi. Nó đòi hỏi cái đó, nó là sự cạnh tranh. Hồi trước là các anh chị chỉ làm một mình thôi, không có sự cạnh tranh nào hết. Tại vì thế giới vô sản họ đâu có làm đâu mà cạnh tranh. Còn bây giờ thế giới vô sản họ làm thì các anh chị phải hợp tác với họ. Những tập đoàn đa quốc gia muốn mà tồn tại được là phải đi trước công nghệ, phải đi trước họ, phải đi trước những cái tập đoàn khác. Như là Mercedes là phải đi trước thằng VinFast, chứ không thể nào Mercedes mà đi sau mà có thể gọi là tồn tại được. Thì Mercedes không bao giờ tồn tại được, phải đi trước thì mới có thể. Đó là như vậy thôi. Tức là tôi đang nói tới cái chuyện có thất nghiệp hay không thất nghiệp khi mà các anh chị mở cửa với chúng tôi, khi mà các anh chị đã đổ tiền đổ vốn qua bên này đầu tư. Mà khi các anh chị đổ tiền đổ vốn vào rồi đó, thì bên thế giới vô sản họ không biết đâu các anh chị, họ không biết cái cách làm đó đâu, họ không biết làm kinh tế, thậm chí công nghệ của các anh chị luôn họ cũng không rành. Vì vậy là các anh chị phải cử nhân viên qua đó để mà làm với họ. Đó cũng là một cái cách gọi là tạo nên công việc. Mà khi cái nhân viên của các anh chị qua đó rồi, các anh chị làm việc ở bên đó rồi đó, các anh chị sẽ thấy những cái mô hình mới. Mà ở bên đây người ta cho khởi nghiệp mà, các anh chị cứ đưa dân các anh chị qua khởi nghiệp thôi. Cũng giống như tôi đưa dân Việt Nam qua bên Mỹ để mà khởi nghiệp, thì các anh chị đưa ngược trở lại. Mình nói ở đây gọi là kinh tế tự do, nó là như vậy. Còn những nước nghèo thì làm sao họ có thể thoát nghèo được? Cũng ăn vô cái chỗ đó, cũng ăn vô cái chỗ những cái gọi là những cái công ty mà công nghệ phối hợp với những cái thương hiệu quốc gia của họ đó. Từ khi mà họ có thương hiệu quốc gia rồi đó, thì cái đời sống của họ chắc chắn, đời sống của nhân dân của họ chắc chắn sẽ phải lên, sẽ phải tiến lên thêm một bước nữa. Đó là cơ hội cho các anh chị bán những cái nhãn hàng mà hồi đó giờ các anh chị chỉ sản xuất rồi đem về nước các anh chị xài đó. Mà khi mà họ tiến lên rồi đó, họ khá giả rồi đó, là các anh chị sẽ bán được cái loại hàng đó. Mà nếu mà họ không khá giả thì các anh chị cứ để dành xài đi, bán họ cũng đâu mua, họ đâu có tiền đâu mua. Như bây giờ mua chiếc xe Mercedes đi mấy tỷ bạc, 60-70 ngàn đô la đó, ở Việt Nam có mấy người mua được cái đó. Tại vì sao? Tại vì dân chúng người ta nghèo, người ta đâu có tiền đâu mua. Mà ta có tiền ta cũng không mua cái đó. Nhưng nhiều khi bây giờ mình có nhiều chiếc xe 70 ngàn đô đi, giờ anh chỉ có 100 ngàn rồi là mua chiếc xe 70 ngàn, còn 30 ngàn làm gì? Không lẽ để dành để dành ăn cơm? Người nào mà mua chiếc xe 70 ngàn, ít nhất trong tay họ cũng phải cầm trên dưới là bèo gì là cũng phải mấy trăm ngàn đô, họ mới dám mua chiếc xe 70 ngàn. Đó là nó ăn vô kinh tế. Mà khi kinh tế mở cửa rồi, cuộc sống của người ta sẽ khá giả lên. Mà người ta khá giả lên rồi thì cái cơ hội làm ăn cho các anh chị ở những cái ngành khác,
những cái nhãn hàng khác rất là nhiều. Và họ sẽ chạy theo các anh chị, họ sẽ chạy theo tới đích các anh chị nghe mau thôi, không có lâu đâu. Nếu như bây giờ lương nước Mỹ đi 4.000 đô một tháng, là xét theo tiền Việt Nam là cả 100 triệu một tháng. Mà lương bên tôi hiện tại bây giờ là, nếu mà 2019 này thì cải cách xong là chỉ mới có 4 triệu thôi. Có 4 triệu là tức là chưa được 200 đô, mà bên các anh chị đã là 10.000. Nhưng mà theo cái lộ trình mà cải cách hiện tại luôn, theo cái lộ trình mà cải tổ mà mở cửa hiện tại luôn, thì trong vòng không quá 10 năm thôi là chúng tôi sẽ đạt đến cái ngưỡng 5.000 đô. 5.000 đô một tháng là cũng sắp xỉ với các anh chị đâu, xin lỗi các anh chị, tức là lương các anh chị 4.000 thì chúng tôi sẽ đạt lên tới cả 2.000, tức là tầm 40 triệu. Đó là trong vòng 10 năm tới 15 năm là chúng tôi sẽ đạt lên tới ngưỡng 2.000, là bằng phân nửa các anh chị. Thì tới cái lúc đó, là người dân người ta sẽ có tiền để người ta xài những cái dịch vụ mà những cái thương hiệu, những cái sản phẩm gì đó mà của thế giới tư bản bán qua. Chứ còn hiện tại bây giờ là người dân người ta không có tiền xài. Và hiện tại bây giờ các anh chị, cái mà các anh chị cần khai thác nhất, cái mà có lợi nhất với các anh chị là hợp tác với họ, hợp tác với chúng tôi nè, những người cộng sản, để mà làm ra những cái thương hiệu giá rẻ đó. Rồi từ từ cái đời sống họ lên rồi đó, là mới có chỗ dung thân, rồi mới có đất dung võ cho những cái tập đoàn lớn, những cái tập đoàn đa quốc gia, với như Nike và Adidas thì sao không? Các anh chị phải hợp tác với bên đây, rồi bên đây người ta phát triển, người ta giàu có lên, rồi lúc đó họ mới có tiền, thì họ có tiền họ mới mua cái hàng của các anh chị. Chứ bây giờ nói trắng ra mà nói họ cấm thị trường họ không mua thì cũng không phải, tại vì họ không có tiền, dân họ nghèo lắm, họ đâu có tiền đâu mua, phải không? Thì các anh chị cái sản xuất rồi các anh chị đem về đi, chứ ở đây người ta không có tiền, người ta không mua, vậy thôi. Tôi thì cũng đơn giản thôi, chứ biết nói làm sao giờ. Tôi nói trong cái phone để nghe cho nó dễ, chứ tôi mà nói ở ngoài nghe nó ba cho ba thoát lắm. Tôi nói ở đây đang cho mọi người cùng nhau nghe. Thì tôi biết các anh chị là cũng đã nghiên cứu rất là nhiều rồi, nhưng mà cái trường phái này nó sẽ không có tổn thất cho các anh chị đâu, tại vì các anh chị sẽ chịu cái sức ép từ những cái gọi là đại tư bản, họ sẽ ngăn cản các anh chị. Tại vì khi mà các anh chị mở cái VinFast đi, thì Mercedes đi, Audi đi, Volkswagen đi, BMW, toàn là của Đức không, họ sẽ không bán được ở đây nữa. Họ sẽ cắt một mảnh đất thị trường rất là lớn tại đây, bị thằng VinFast nó cắt. Rồi làm sao các anh chị ăn nói với những cái tập đoàn đa quốc gia này. Nhưng mà khi mà cái VinFast ra đời rồi đó, là kinh tế vô sản nó bắt đầu lên rồi, lại chạy trong vòng khoảng 10 năm tới 15 năm, là nó có thể tạm rồi là bằng phân nửa với các anh chị. Như tôi nói nãy là lương các anh chị 4.000 rồi, lương bên đây cũng 2.000. Đó, như vậy là có thể tạm còn ngang ngửa, là lúc đó người ta mới có thể mua được cái hàng của các anh chị. Chứ còn không, cái hàng của các anh chị cái giá trên mây quá cũng không ai mua làm gì, tại vì người ta không có tiền. Nếu như bây giờ tôi có 100.000 đi, thì tại sao tôi không mua chiếc xe John Z8 của Trung Quốc đó, có 35.000 thôi, phải không? Mà tôi đi mua chiếc Fortuner tới nó mất tới 50.000, mà trong khi tôi chỉ có 100.000 thôi, phải không? Nó ăn vô cái chỗ đó. Ở đây mình nói chuyện là cũng như là các anh chị cứ xem như là quảng cáo thì cũng được. Nhưng mà các anh chị khi mà tôi giả sử đi, như Nhật Bản đi, họ cổ phần với John Z8 đi, họ cho John Z8 vô trong thị trường Nhật Bản bán luôn, phải không? Vẫn được, họ làm cái chuyện đó vẫn được. Nhưng mà họ đổi lại cái chuyện là Fortuner sẽ còn cái đất dụng võ trên hết cái thế giới vô sản, phải không? Tại vì sao? Tại vì hợp tác với Trung Quốc. Mà còn chưa kể nữa, sau này các anh chị có thể bán cái phụ tùng gì đó chẳng hạn, tại vì các anh chị có cổ phần. Ví như VinFast đi, BMW có thể bán như đó một con ốc theo một con bù lon, một cái gọi là một cái miếng gon, hoặc là một cái bích tông gì đó chẳng hạn. Được chứ sao không được, có ai cấm các anh chị đâu, phải không? Bây giờ mình chuyển hướng kinh tế một chút thôi, tập đoàn đa quốc gia vẫn còn, kinh tế phụ tùng vẫn còn. Tức là tôi ở đây nước Việt Nam vẫn có thể bán phụ tùng cho BMW, và ngược lại BMW vẫn có thể bán phụ tùng cho VinFast. Tức là kinh tế bây giờ nó thắt chặt ở đằng sau lưng, cho nên mấy cái thương hiệu nhìn ở ngoài thì thấy nó đang đấu đá nhau thiệt, nhưng mà ở đằng sau lưng là nó đã thắt chặt hết trơn rồi. Ví như bây giờ đi, tôi hợp tác với Hà Lan đi để mà tôi đóng tàu, rồi tôi lại đó có những cái đội tàu Diễn Dương đó là đi đánh ở ngoài Thái Bình Dương đó,
Ấn Độ Dương nữa. Nhưng mà tôi lại không đi một mình, tôi lại hợp tác với Papua New Guinea hoặc là Brunei hoặc là Indo để tôi hình thành nên những cái nghiệp đoàn thủy hải sản xa bờ. Rồi những cái nghiệp đoàn đó đó họ mới mua lại cái tàu của tôi với Hà Lan đóng đó, rồi từ cái đó dân chúng của tôi nó mới giàu lên. Thấy không? Thì nó mới có thể tạm gọi là 50% của thế giới tư bản. Tức là người tư bản thu nhập tháng 4.000 thì người Việt Nam thu nhập tháng 2.000 là có thể chấp nhận được. Chứ nếu mà mình chênh lệch nhau quá thì cái sản phẩm các anh chị làm ra, các anh chị bán không ai mua. Không phải là người ta không mua mà là người ta không có tiền. Làm sao người ta mua? Ví như một chiếc du thuyền đi, của Pháp đem qua đây đi, 450.000 đô một tháng, một chiếc là gần như kể như là 9 tỷ đi. Thì các anh chị nghĩ ở Việt Nam có ai có tiền để mà mua được cái chiếc du thuyền đó? Trong khi xe hơi người ta không có tiền mua, có mấy chục ngàn thôi mà người ta không có tiền mua nữa, mà nói chi tới cái chiếc du thuyền đó. Mà cái chiếc du thuyền nó gần 500.000 đô đó, các anh chị nghĩ thì sao mà có tiền mua? Trừ khi nào các anh chị hợp tác với Việt Nam, các anh chị ra những cái nhãn hàng mới. Đầu tiên đó là các anh chị ra những nhãn hàng mới đó, giá thành nó rẻ hơn. Như giờ hợp tác đóng du thuyền đi, thì nếu như Pháp bán 400.000 một chiếc thì Việt Nam hợp tác đó bán cho còn 300 thôi, phải không? Là chỉ còn 6 tỷ thôi. Sẽ có những người mua, rồi từ từ cuộc sống của người ta lên rồi đó, người ta mới phân biệt nhau là anh xài đồ hiệu, phải không? Hay là anh xài là hàng loại 2, hàng loại 2 là hàng của Việt Nam hoặc hàng của Trung Quốc. Chứ bây giờ người ta còn nghèo quá mà người ta chưa thể nào mà phân biệt được mấy cái chuyện đó. Bởi vì trước mắt cái tạm thời thôi là những cái tập đoàn đa quốc gia có thể gọi là bị tụt doanh số trong vòng khoảng cỡ vài năm. Chứ nói chung phá sản thì chắc không tới nổi đâu các anh chị. Tại vì các anh chị đã kinh doanh bao nhiêu năm đó rồi. Làm sao mà có chuyện các anh chị phá sản, trong khi tiền các anh chị mà ghe tàu chở không hết mà làm sao phá sản được. Thậm chí lỗ gồng trong 50 năm các anh chị chịu còn được. Trừ khi nào các anh chị muốn cho phá sản hay không thôi. Chứ làm gì mà các anh chị có thể phá sản, trong khi tiền bạc của thế giới này các anh chị nắm hết. Thì làm sao có vụ phá sản được, trong các anh chị cầm tiền hết trơn rồi, còn gì nữa đâu mà phá sản, phải không? Ở đây á thì tôi nói về cái vấn đề đầu tư vô những nước nghèo. Hồi nãy giờ là tôi nói về những vấn đề là nó có ảnh hưởng gì tới là những cái tập đoàn lớn hay không. Rồi làm sao mà các anh chị có thể đầu tư vào những nước nghèo, đầu tư với cái loại hình nào, đầu tư với ai, đầu tư vào cái thời điểm nào và đầu tư như thế nào, phải không? Mà để mà gõ tình hình hơn á thì các anh chị nên lập một cái đội nghiên cứu qua đây trực tiếp để mà hỗ trợ những cái nước nghèo họ khởi nghiệp. Cái cơ hội làm ăn cho các anh chị đó, cơ hội làm ăn rất là nhiều tiền nha các anh chị. Các anh chị hỗ trợ họ khởi nghiệp là có cổ phần của các anh chị giống luôn á. Các anh chị có rất là nhiều tiền luôn á, chứ không phải chơi đâu. Thì bên đây tôi cũng như vậy thôi. Tôi có những đặc khu kinh tế, tôi hỗ trợ khởi nghiệp trên toàn cầu. Nghĩa là tất cả những người nào, như đặc khu kinh tế Phú Quốc đi, bây giờ tôi giả sử vậy đi. Và anh là người Mỹ đi, anh muốn khởi nghiệp mà anh muốn khởi nghiệp tại châu Á thì anh cứ qua đặc khu kinh tế Phú Quốc. Rồi anh trình dự án. Ở đây bên đây chúng tôi duyệt. Nếu mà chúng tôi chấp nhận cái dự án đó, chúng tôi sẽ kêu gọi những ngân hàng tài trợ cho anh. Mà tôi không yêu cầu là anh khởi nghiệp ở Việt Nam. Cái đó tôi không yêu cầu. Tôi có đất đai sẵn, tôi có khu công nghiệp sẵn, tôi xây sẵn, tôi để đó đó. Nhưng mà tôi không yêu cầu anh khởi nghiệp ở Việt Nam. Thậm chí anh có thể qua Myanmar, anh qua Trung Quốc, anh qua Nhật, hay là anh muốn đi Ấn Độ, anh muốn làm gì anh làm. Nhưng mà chúng tôi đều đầu tư. Tại vì sao? Tại vì chúng tôi liên hệ với ngân hàng châu Á và ngân hàng thế giới và quỹ tiền tệ IMF để mà làm nên cái chuyện đó. Tức là chúng tôi hỗ trợ khởi nghiệp trên toàn cầu tại những đặc khu. Tức là anh muốn cái gì anh cứ tới đó là được hỗ trợ hết, phải không? Chứ là anh đừng tưởng anh người Mỹ xong anh qua mấy Việt Nam nó không đón. Không phải vậy. Việt Nam ở đây là thoải mái, thế giới vô sản là thoải mái, không có ăn nhầm cái gì. Nhưng mà tôi mắc mớ tôi phải cấm các anh chị. Thì cũng song song cái chuyện đó, tôi không bao giờ làm một mình đâu các anh chị đừng nghĩ vậy. Tôi làm tôi sẽ mời các anh chị, là những cái đặc khu của tôi đó là sẽ luôn luôn mời các anh chị qua đó. Tôi sợ các anh chị không qua thôi, chứ các anh chị qua là tôi vô tư. Tôi mời các anh chị qua mà, chứ đâu phải là tôi dạng như là tôi làm mình anh tôi bỏ các anh chị đâu. Tôi làm là tôi mời đàng hoàng. Thì các anh chị cứ an tâm cái chuyện đó. Đó. Mà khi kinh tế mà phát triển rồi đó,
không? Khi mà các anh chị cử những cái tổ nghiên cứu đó, họ qua họ làm việc trực tiếp với chính phủ đó, các anh chị mới hiểu được cái địa phương đó, cái đất nước đó nó tới cái tầm nào rồi. Phải không? Là các anh chị nên đầu tư cái gì trước, đầu tư cái gì sau. Chứ các anh chị đừng có đem cái chiếc du thuyền bự thiệt bự rồi qua đây. Đồng ý là thiệt sự mà nói theo nể mặt á, là tôi cũng phải mua 1-2 chiếc. Nhưng mà thiệt sự dân của tôi nó còn nghèo quá, nó không có đủ khả năng. Đó, và cái vấn đề đầu tiên là các anh chị vẫn nên đem qua, chứ không phải là không. Nhưng mà các anh chị vẫn nên hợp tác thì hơn. Thì hợp tác trước mắt là các anh chị bán trước cái đã. Các anh chị cái đem qua các anh chị trưng đó đi. Là các anh chị hàng loại 1, còn hàng hợp tác là hàng loại 2 thôi, giá nó rẻ hơn mà. Rồi từ từ đó, dân chúng của người ta mới giàu có lên đó, lúc đó ta mới mua được mấy cái hàng loại 1 của các anh chị. Chứ không phải là không mua. Nhưng mà cũng phải từ từ. Tại vì bây giờ tôi nói thiệt với anh chị đã vô sản trong bao nhiêu năm đó rồi, gần 70 mấy năm rồi các anh chị, 73 năm rồi. Mà bây giờ tôi đùng một cái tôi rồi thay đổi lên thì làm sao mà tôi thay đổi được đây? Tôi chỉ có thể thay đổi cái tư tưởng là nhanh thôi. Còn cái hiện thực, cái cuộc sống của người dân đó, cái thu nhập của người ta đó, cái hiện thực đó, thì tôi làm sao thay đổi được đây? Bây giờ tư tưởng tôi thay đổi rồi đó, nhưng mà phải đợi thêm một thời gian nữa. Vậy thôi. Và đầu tiên thì tôi khuyên các anh chị nên đi hợp tác là chính. Rồi từ từ mấy anh chị mới đưa các cái công nghệ của các anh chị qua, những cái nhãn hàng mà gọi là lâu đời của các anh chị đó. Rồi nó sẽ phân ra thành 2 cái trường phái, gọi là cái nhãn hàng thứ nhất và nhãn hàng thứ hai là thương hiệu L1 và thương hiệu L2. Thương hiệu L2 không phải là dởm, cũng là công nghệ của các anh chị ra thôi, chứ làm gì mà có vụ đồ dởm đồ thiệt ở đây. Cái hàng loại 2 nó xuất phát từ thế giới vô sản, cái giá lao động nó rẻ hơn, nên cái giá thành nó rẻ hơn, là nó dành cho những người trung lưu. Còn những người thượng lưu là họ xài cái hàng loại 1, những cái loại độc quyền đó. Những cái loại mà độc quyền giống như những cái thương hiệu như tôi giàu có quá, tôi mua chiếc chuyên cơ là tôi mua Boeing vậy đó, hoặc là tôi đi trực thăng giống vậy, không ấy là tôi xài Cadillac hoặc là Lincoln vậy đó, chứ tôi không có xài Fortuner, tôi không có xài chiếc Sol Z8 đó. Nó đánh giá nhau ở cái đẳng cấp. Còn những cái thương hiệu đại chúng là những cái thương hiệu xuất phát từ thế giới vô sản, nó gần gũi với người dùng. Vậy thôi, cái thị trường của các anh vậy nó sẽ chuyên biệt hơn, chứ nó không phải gọi là các anh chị mất thị trường thì nó cũng không phải. Tại vì mà khi mà người ta giàu lên rồi đó, ở thế giới vô sản họ vẫn phân tầng, họ phân ra nhiều cái giai tầng khác nhau. Thì khi đó những cái giai tầng mà họ thấp đó, họ lại mua những cái chiếc đại chúng giống như chiếc VinFast hoặc là chiếc Sol Z8. Còn những cái giai tầng mà cao một chút họ lại mua Fortuner hoặc là Camry hoặc Corolla vậy đó. Phải không? Nó khác nhau hoàn toàn. Tức là nó vẫn phân tầng, tức là ở thế giới cộng sản hay thế giới tư bản đều phân tầng ra. Rồi phân tầng ra những cái nhãn hàng của các anh chị đó, những nhãn hàng cao cấp đó, là nó sẽ đi ra những cái thất trên. Còn những cái nhãn hàng mà xuất phát từ thế giới vô sản đó, là nó sẽ đi ra cái thất dưới. Nghĩa là mình khai thác triệt để cái thị trường. Còn bây giờ các anh chị chỉ đi cái thất trên thôi, các anh chị chỉ đi trên top của thiên hạ thôi là xong. Chứ anh chị đâu có bán được cho những cái người vô sản, những người nghèo người ta đâu có tiền để người ta mua. Phải không? Như tôi nói với anh chị, chiếc du thuyền 10 tỷ rồi ở bên này ta đâu có tiền đâu người ta mua. Không, mà tôi ra chiếc du thuyền tầm cỡ khoảng là 5 tỷ thôi, là 4-5 tỷ hoặc 6 tỷ trở lại thôi, là có người mua. Cái giá nó rẻ hơn mấy tỷ, rẻ hơn cả mấy 200 ngàn đô mà làm sao không có người mua. Thì đương nhiên hàng xuất phát từ thế giới vô sản, vậy thôi. Hàng đó là hàng đại chúng, giá rẻ. Còn những người mà chơi đẳng cấp chứ luôn á, gọi là dân chơi mà, thì đương nhiên thế giới tư bản sẽ có nhiều người giàu và nhiều người ta không có muốn gọi là trùng với ai hết trơn. Cái thương hiệu đó là định hình cái con người của người ta, ta đâu muốn trùng với ai đâu, thì lúc đó người ta phân biệt. Vậy thôi, người ta xài những cái nào mà gọi là có hiệu người ta mới xài, còn những cái nào mà không tên không tuổi người ta không xài. Đó, thì ở Việt Nam sau này vẫn có những cái tầng lớp đó, họ giàu. Vậy thôi, tức là cái thị trường của các anh chị nó sẽ bó lại. Nhưng mà nó nở ở cái đầu khác, nó nở ở cái phần VinFast đó, và cái phần những cái thương hiệu đại chúng đó. Vì vậy cái mà các anh chị làm là tập trung vô cái ngành sản xuất phụ tùng. Bên tôi cũng vậy, bên tôi cũng sản xuất phụ tùng, rồi tôi đưa qua cho các anh chị, để cho các anh chị giảm được cái gọi là cái chi phí sản xuất, thay vì các anh chị sản xuất nguyên con ở Việt Nam. Nhưng mà tôi khuyên các anh chị không nên làm chuyện đó. Ví như cái nhà máy
Thaco, cái nhà máy Mazda đi, Mazda của Nhật Bản đầu tư tại Việt Nam đi, nhưng mà tôi khuyên Nhật Bản là nên là đổi cái thương hiệu đó đi, nên bỏ cái thương hiệu Mazda đi, tức là mình không có sản xuất Mazda tại Việt Nam, mà nên bỏ cái thương hiệu đó đi và sản xuất một cái hãng xe được gọi là ABC gì chẳng hạn, tôi giả dụ vậy thôi, phải không? Nhưng mà Nhật Bản vẫn nắm cổ phần ở đó, nhưng mà Nhật Bản không nên để thương hiệu Mazda, tại vì cái thương hiệu đa quốc gia sau này nó sẽ đi trên thớt trên, là nó đi trên top của thiên hạ, là những người giàu họ xài, họ muốn xuất phát tại những nước gọi là có nguồn gốc tư bản, có nguồn gốc gọi là giàu có, chứ họ không thể nào mà mua một cái chiếc gọi là chiếc Audi hoặc chiếc Mazda đó mà xuất phát tại Việt Nam, xuất phát tại một cái thế giới vô sản, thì làm sao họ chấp nhận được cái đó, họ sẽ không mua, thậm chí nó sẽ rớt giá luôn cả cái thương hiệu của các anh chị. Mà sau khi VinFast ra đời rồi đó thì Mazda nó với VinFast nó khác chỗ nào? Nó không khác cái gì hết trơn, và nó gần như là nó giống hệt. Mà nếu mà như vậy á, thì nó giống hệt thì như thế nào mà cái giá của tôi rẻ hơn? Thì tôi hỏi Mazda sống bằng cách nào? Mazda chỉ có con đường chết chứ sống không nổi. Chỉ có một cách duy nhất thôi, là các anh chị tập trung những cái thương hiệu gọi là độc quyền luôn đó, độc quyền mà vẫn đau quốc gia luôn nha. Mazda thì ai không biết, nhưng mà mình độc quyền, mình chuyên biệt vô cái tầm khách gọi là thượng lưu của mình thôi. Tại vì với bên những nước vô sản họ sẽ có những cái giới gọi là tư sản biến thể, họ sẽ nổi lên, và mình kinh doanh vô những cái giới đó. Còn những cái phần đại chúng mình để lại cho những cái thương hiệu khác, những thương hiệu xuất phát từ những thế giới vô sản, từ những nước vô sản đó. Chỉ có như vậy thôi. Đó là sau này là các anh chị sẽ có lời ở hai đầu. Tức là các anh chị có lợi ở cái Mazda bán tại Nhật Bản bán ra là các anh chị đã có lợi rồi. Rồi các anh chị có lợi luôn cái phần gọi là cái thương hiệu mà cái Mazda các anh chị xây ở Quế đó, mà các anh chị bỏ cái thương hiệu Mazda, các anh chị xây là một cái thương hiệu ABC vậy đó chẳng hạn, và xuất phát tại Việt Nam các anh chị cho làm thương hiệu Việt Nam luôn, không thành vấn đề. Đó, chúng tôi sản xuất phụ tùng và chúng tôi đưa ngược qua bên Nhật để cho các anh chị giảm cái giá thành sản xuất xuống. Rồi thứ hai nữa, các anh chị lại sản xuất phụ tùng ở những cái phụ tùng gọi là khó đó, tức là các ăn thua các anh chị thương lượng với nhau thôi, là cái lúc đó đó là mình sẽ đưa qua, tôi sẽ đưa qua cho các anh chị để mà giảm cái giá thành, còn các anh chị sẽ đưa ngược qua bên tôi. Đó là theo các anh chị gọi là sản xuất hàng loạt đó, để mà đưa qua bên đây, nghĩa là hai bên các anh chị đều có tiền lợi. Chỉ có cách đó thôi. Nếu mà bây giờ mà các anh chị muốn đầu tư qua Việt Nam để mà xây những cái nhà máy lớn thì là nó sẽ tổn hại tới uy tín những cái tập đoàn đa quốc gia của các anh chị. Mà sau này những cái thương hiệu đại chúng mà nó ra đời rồi đó, là những tập đoàn đa quốc gia là chỉ có nước phá sản thôi chứ sống không nổi. Tại vì cái thương hiệu của các anh chị đã bị lu mờ rồi, các anh chị đâu có còn cái tính độc quyền mà cái tính gọi là cái tính thượng lưu nữa. Tại vì sao? Tại vì cái sản phẩm của các anh chị xuất phát từ một cái nước vô sản, những người giàu không chấp nhận cái chuyện đó. Như bây giờ tôi dân chơi, tôi muốn mua cái chiếc du thuyền của Pháp đóng, chứ tôi đâu có bao giờ mà tôi mua cái chiếc du thuyền mà của Việt Nam đóng đâu. Không? Tôi tỷ phú mà mắc mớ rồi tôi mua cái chiếc du thuyền của Việt Nam đóng. Việt Nam cho dành dân làng quèn mua thôi, chứ dân mà giàu có thứ thiệt thì ai mà mua. Đó, họ phân biệt nhau vậy. Mà các anh chị vợ giả, các anh chị đem nguyên cái nhà máy qua bên đây là sớm muộn gì cái nhà máy đó tôi nghĩ nó cũng dẹp thôi chứ sống không nổi. Tại vì VinFast mà nó ra tới thôi là nó đánh vô cái chân mấy cái nhà máy vậy đó. Đó là lý do tại sao tôi kiểu các anh chị, tôi nói với các anh chị là nên đầu tư ở những nước nghèo cho họ có thương hiệu đa quốc gia. Rồi hai bên nó móc nối với nhau cái phần phụ tùng, thấy không? Đường nào cũng có lợi. Nhưng mà những thương hiệu đa quốc gia bây giờ là những thương hiệu đi lên top trên của thiên hạ, là những cái thương hiệu chứng minh sự giàu mạnh của một đất nước. Tức là anh giàu anh phải mua iPhone, anh mua Samsung giống vậy đó. Không, chứ có ai giàu mà đi mua Bphone đâu, có ai giàu mà đi mua hoặc là Vivo của Liên bang Nga đâu, đâu có ai giàu mà đi mua cái đó. Không, giàu phải xài Sony Vaio giống vậy đó, có thể xài MacBook, chứ có ai giàu mà đi mua cái chiếc Lenovo của Trung Quốc đâu. Đó, các anh chị giỏi giả, các anh chị đầu tư qua bên đây, các anh chị mở nhà máy, không? Cái đó nó cũng
khi mà các anh chị khai thác cái nguồn lao động giá rẻ là nó hoàn toàn chính xác. Nhưng mà xét về cái nền kinh tế mới hiện tại bây giờ luôn đó, là làm như vậy á, là sau này nó sẽ tổn hại tới cái uy tín thương hiệu quốc tế của các anh chị. Mà sau này thương hiệu quốc tế là phải có một cái đẳng cấp riêng biệt, nếu không á là phải là thương hiệu đại chúng. Mình phải phân biệt ra như vậy. Thương hiệu nào mà xuất phát từ thế giới vô sản đi ra là thương hiệu đó là thương hiệu loại 2, tại vì cái giá nó rẻ hơn. Còn thương hiệu nào mà xuất phát từ thế giới tư bản là thương hiệu loại 1, là chứng minh cái đẳng cấp sang trọng, cái đẳng cấp giàu có của những người tư bản. Chứ không phải là cứ xây nhà máy qua bên đây khai thác lao động giá rẻ làm được, là mình đang bôi mờ đi cái thương hiệu của mình. Nếu mà như trường phái kinh tế trước là các anh chị khai thác gọi là lao động giá rẻ thì nó đúng. Còn bây giờ người ta đã có thương hiệu gọi là thương hiệu đại chúng rồi, mà mình cứ đè vô mình khai thác lao động giá rẻ là mình chỉ có con đường chết thôi. Tại vì cái giá người ta nó rẻ hơn mình, cái chiếc xe người ta cũng đẹp giống mình vậy đó, thì mắc mớ gì mà thiên hạ người ta không mua chiếc xe đó mà người ta mua chiếc xe của mình. Phải không? Buộc lòng là mình phải đi trên thớt trên, tại vì cái trời sinh ra là mình đã ở thớt trên rồi, người ta ở thớt dưới rồi. Thì bởi vì mình phải đi cho đúng cái thớt trên của mình thì mình mới có lợi được, chứ mình mà đi xuống thớt dưới là sẽ có nhiều thương hiệu nó gãy cửa đó. Rồi chỉ như vậy thôi, có gì chút xíu nữa tôi suy nghĩ rồi tôi nói tiếp. Rồi chào các anh chị.